Đây là một cái mạch Sony trong cái dàn máy cassette Sony nè. Nghe nói con chip này nghe cũng âm thanh cũng nghe cũng chất lượng lắm, thì mình sẽ tìm cách vẽ ra cái này. Mình đã làm xong một cái mạch sử dụng con IC-LA4620. Con này cũng khá là tốt, nó giống như con 8210, nó cũng gần đó nha các bạn. Thì đây là cái mạch mình tự làm bằng cách thủ công thôi. Thì sau này mình sẽ bỏ vô một cái vỏ âm ly, mình làm một cái vỏ âm ly mình đã chuẩn bị sẵn nè, mà mình chưa có kẹp ráp vào cái âm ly này. Thì cái vỏ này nó cũng nhỏ thôi, ráp vừa cái mạch nè, đây, ráp vừa cái mạch này ở đây, làm một cái dắt lo phía sau này nè, rồi chỉnh một cái volume thôi. Ở đây có thể là có một cái bóng đèn, một cái công tắc. Thật sau mình sẽ làm cái lo bằng cái cốc thủy tinh này. Đó, mình sẽ bỏ cái lo vào đây và có một số cái ống thoát hơi nữa, rồi dây điện đi trong đây, mình kết hợp với cái âm ly này. Các bạn nhớ đăng ký ủng hộ, nhớ share giúp mình nhé. Rồi, bye bye.